Sau đây là kết quả xổ số thành phố Hồ Chí Minh thứ bảy ngày 6 tháng 4 năm 2024. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 9, 1. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 1, 2, 7. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 0092, 9586, 2241. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 3772. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 92758, 57975, 23937, 88844, 21611, 15158, 25460. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 43280, 02985. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 78420. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 93846. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 193631. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 193631.